Kính chào mừng quý vị đã đến với kênh Sư Minh Tuệ, người nổi tiếng. Kênh chia sẻ những câu chuyện chân thực và sâu sắc xoay quanh hành trình tu hành giản dị, khiêm hạ nhưng đầy trí tuệ của một vị khất sĩ đang lay động hàng triệu con tim. Sư Minh Tuệ. Trong podcast hôm nay, chúng tôi muốn cùng quý vị nhìn sâu vào một câu nói đã từng gây nhiều tranh luận, nhưng ẩn chứa trong đó là sự tỉnh thức lớn lao. Đồ ăn thừa của Việt Nam cho người nghèo và chó của Ấn Độ cũng không ăn. Nhưng xin đừng vội kết luận, vì sự thật không như cách truyền miệng đã cắt xén, mà bắt nguồn từ một câu chuyện hoàn toàn khác. Hôm đó, sau buổi khất thực, một nhóm Phật tử thành tâm đã dâng cơm cúng dường các sư đang hành đạo tại Ấn Độ. Những phần ăn ấy được chuẩn bị với tất cả lòng kính trọng và yêu thương. Sau khi các sư dùng bữa, vẫn còn dư lại một ít cơm, rau và vài món chay sạch sẽ. Đây là thức ăn thừa sau cúng dường, chưa từng bị ăn dở, vẫn còn nguyên vẹn và thanh tịnh. Các Phật tử định gom phần dư ấy để cúng dường tiếp hoặc làm việc thiện. Một người quay YouTube đến hỏi Sư Minh Tuệ, sao không đem phần cơm thừa đó cho người nghèo ăn mà lại đem cho bò ăn? Một câu hỏi tưởng chừng hợp lý vì trong mắt đời thường, người ta hay nghĩ rằng người nghèo nên được ưu tiên giúp đỡ trước. Nhưng Sư, bằng ánh mắt trầm tĩnh và giọng nói điềm đạm, đã trả lời một cách thẳng thắn. Đồ ăn thừa của Việt Nam, người nghèo và chó ở Ấn Độ cũng không ăn. Ngay khi câu nói ấy vang lên, không ít người ngỡ ngàng, thậm chí cảm thấy bị tổn thương. Nhưng nếu ta chịu khó lắng nghe kỹ và đặt câu nói ấy đúng vào ngữ cảnh, ta sẽ thấy rằng đó là một tiếng chuông cảnh tỉnh đầy từ bi. Điều Sư muốn nhấn mạnh không phải là việc xem thường người nghèo hay chê bai đất nước mình, mà là góc nhìn của người Ấn Độ về phẩm giá và sự thanh khiết trong từng bữa ăn. Ở Ấn Độ, đặc biệt là trong văn hóa đạo Hindu và cả trong truyền thống tu hành Phật giáo, thực phẩm không chỉ là để nuôi thân mà còn mang giá trị tâm linh. Người ta sẽ không nhận thức ăn mà họ nghi ngờ là thừa mứa, là phần còn lại mà người khác đã không dùng đến. Dù nghèo, người dân Ấn Độ vẫn có phẩm giá. Dù đói, họ vẫn từ chối những món ăn không rõ nguồn gốc hoặc mang cảm giác bị xem nhẹ. Còn loài bò, trong đạo Hindu được xem là thiêng liêng, như biểu tượng của lòng từ ái và sự nhẫn nhục. Việc cho bò ăn cũng là một hình thức tích phước theo niềm tin của người Ấn, hơn là bỏ thừa như cách người ngoài nhìn vào. Khi nói câu ấy, Sư Minh Tuệ chỉ đang giải thích sự thật tại Ấn Độ, một sự thật văn hóa. Không phải ai cũng có thể hiểu hết, vì nếu ta nhìn bằng con mắt đời thường thì nghĩ Sư chê người nghèo, nhưng nếu nhìn bằng con mắt của tỉnh thức thì thấy đó là lời nhắc về tâm cúng dường, tâm tôn trọng và tâm khiêm hạ khi làm việc thiện. Đức Phật dạy trong Kinh Tăng Chi Bộ, có 3 loại thí chủ: người bố thí với tâm không cung kính, người bố thí như trả ơn, và người bố thí như dâng lên bậc thánh. Trong 3 loại ấy, người bố thí với lòng thành kính, với tâm chân thật, là người được phước báo lớn nhất. Nhưng nếu việc cho đi chỉ như để dọn dẹp phần dư thừa, chỉ để trút bỏ những thứ không dùng được, thì hành động ấy tuy có hình tướng thiện lành, nhưng lại trống rỗng bên trong. Sư Minh Tuệ không chỉ sống bằng cơm mà bằng niềm tin. Sư ăn một bữa trong ngày, không giữ lại bất kỳ món gì cho ngày mai. Mỗi hạt cơm Sư ăn là một phần của lòng từ bi người khác trao tặng. Sư không chọn lọc món ngon, không màng mùi vị, nhưng Sư nghiêm túc với tâm người dâng cúng. Nếu đó là phần thừa ra sau cúng dường, chưa bị ô nhiễm, mang tâm kính trọng, thì vẫn có thể dùng lại cho người tu khác, hay hồi hướng cho những sinh linh khác. Nhưng nếu là thức ăn bị xem nhẹ, bị đối xử như đồ bỏ, thì dẫu sạch đến đâu cũng đã mất đi giá trị tâm linh. Đó chính là điều mà Sư đang nhấn mạnh. Khi Sư nói, chó Ấn Độ còn không ăn, không phải để hạ thấp giá trị của người Việt hay người nghèo, mà là để chỉ rõ sự tự trọng của người Ấn. Những người, dù nghèo đến mấy, cũng không nhận thức ăn mà họ cho là không đủ kính trọng. Và đó chính là bài học lớn về cách sống, cách làm việc thiện có trí tuệ. Đức Phật từng dạy, cho đúng lúc, cho đúng cách, cho đúng người, với tâm hoan hỷ, thì phước đức mới tròn đầy. Còn nếu cho sai cách, cho với tâm khinh thường, thì đôi khi việc cho ấy còn tạo thêm nghiệp. Chúng ta cần soi lại lòng mình. Khi làm việc thiện, ta có thật lòng muốn giúp, hay chỉ muốn dọn đi một gánh nặng? Khi đem thức ăn cho người nghèo, ta có sẵn lòng dâng phần ăn như chính mình dùng? Hay ta chỉ cho những gì ta không cần, không muốn, không quý? Một em bé nghèo ở Ấn Độ
Chỉ với chiếc bánh bột đơn sơ được gói bằng hai tay run rẩy và ánh mắt sáng rực niềm vui, dâng lên sư Minh Tuệ, sư đã chắp tay cúi đầu cảm tạ và nhận lấy món bánh ấy như một món báu. Vì trong đó có tâm kính trọng, có tình thương và không hề có cảm giác ban phát hay thương hại. Chính những thứ nhỏ bé đó lại trở nên lớn lao trong đạo hạnh của người tu hành. Câu nói của sư không phải là tuyên bố, mà là một sự thật xã hội và cũng là sự nhắc nhở tuệ giác. Bài học này không dành riêng cho người Việt mà dành cho tất cả chúng ta. Bất cứ ai làm việc thiện nhưng chưa từng nhìn lại tâm mình khi làm. Nếu còn khinh suất, còn xem nhẹ người nghèo hay người tu, thì việc bố thí chỉ là cho vật chất mà không trao đi phẩm giá. Thức ăn có thể là cơm, là rau, là muối mẻ. Nhưng điều nuôi sống con người không chỉ là vật chất, mà là có tình thương, sự kính trọng và tâm trong sạch. Đó mới là cội nguồn của phước báu. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe đến tận cuối bài podcast này. Nếu thấy bài viết mang lại giá trị cho sự tỉnh thức và hiểu biết, xin đừng ngần ngại chia sẻ đến người thân, bạn bè và đừng quên đăng ký kênh Sư Minh Tuệ, người nổi tiếng để cùng chúng tôi lan tỏa ánh sáng của trí tuệ, từ bi và chánh pháp giữa thế giới còn nhiều vô minh. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.